Chào các cô, chào mừng các cô đến với kênh K Review. Hôm nay sẽ review chiếc xe Ford Ranger 2019. Ngày trước thềm diễn ra NIAT 2018, Ford vừa chính thức công bố mẫu vận tải Ranger 2019 hoàn toàn mới. So với bản tiền nhiệm, xe đã nâng cấp thiết kế ngoại thất, bổ sung tính năng công nghệ và động cơ EcoBoost 2.3 lít. Ford Ranger 2018 có 3 phiên bản gồm XL, XLT và Lariat, cùng với gói phụ kiện Chrome và Sport. Tương tự đàn anh F150 Raptor sẽ có tùy chọn Super Crew 4 cửa bình thường và Super Cab cabin rộng hơn với 2 cửa sau nhỏ. Đặc biệt, hãng xe Mỹ còn bổ sung thêm tùy chọn FX4 Off-Road Package cho xe vận hành tốt hơn khi đi trên địa hình khó. Ngoài ra, tính năng TMS cung cấp 4 chế độ lái và hệ thống kiểm soát lực kéo Trail Control cũng hỗ trợ lái tốt hơn khi đi off-road. Về diện mạo, mặt trước Ranger 2019 gây ấn tượng với lưỡi tản nhiệt cỡ nhỏ tối màu, cũng để pha thêm tùy chọn LED. Bên cạnh đó, các cần nổ trên nắp capo kết hợp với cản gầm mới, vỏ bánh xe cỡ lớn làm tăng thêm vẻ cơ bắp cho chiếc xe bán tải. Phía sau, cụm đèn hậu được thiết kế thẳng đứng, có phần đồ họa LED đẹp hơn, logo Ranger được dập nổi ở cửa đuôi. Bên trong, ghế khoang cabin không có quá nhiều sự khác biệt, bản tân lô ốp thêm một số chi tiết kim loại. Hệ thống giải trí tích hợp trên màn hình 8 inch kết hợp Android Auto và Apple CarPlay. Hệ thống âm thanh cao cấp BO Play, máy kết nối 4G, LTE, Wi-Fi hỗ trợ tới 10 thiết bị. Về sức mạnh vận hành, tuy chưa được công bố chính thức, nhà hãng xe Mỹ khẳng định Ford Ranger 2018 sẽ sử dụng máy EcoBoost i4 2.3 lít và số tự là loại tự động 10 cấp để dẫn động bánh sau hoặc 4 bánh. Nó sẽ an toàn trên xe gồm có hệ thống phanh khẩn cấp E, hệ thống chạy làn đường, cảnh báo chạy làn đường, tùy chọn kiểm soát hành trình, thích ứng kiểm soát điểm màu và biến lùi và phát hiện người đi bộ. Ford Ranger 2019 sẽ được bán ra tại Mỹ từ đầu năm 2019, sẽ cạnh tranh trực tiếp với hai đối thủ sừng sỏ là Chevrolet Colorado và Toyota Tacoma. Cảm ơn anh em đã chú ý lắng nghe.